Autodesk Inventor cung cấp nhiều cách khác nhau để sử dụng file AutoCAD DWG. Chế độ mặc định khi mở file AutoCAD Open là chế độ chỉ có thể xem nội dung mà không thể chỉnh sửa View Mode. Để chỉnh sửa các nội dung trong file, phải chọn Import. Việc mở ở chế độ nào được thiết lập trong mục Application Option. Nếu chỉ muốn xem file AutoCAD, sau khi vào Application Option, hãy vào tab Drawing và chọn Open ở mục Non-Inventor DWG File. Ngược lại, nếu muốn sử dụng và chỉnh sửa các nội dung trong file AutoCAD bằng Inventor, hãy chọn Import. Nếu chèn file AutoCAD khi một phác thảo 2D, 2D Sketch đang được kích hoạt, hộp thoại của quá trình chuyển đổi file sẽ mở ra. Có thể chèn file AutoCAD như là một file tham chiếu ngoài vào Inventor nếu sử dụng lệnh Import khi đang mở một mô hình chi tiết. Các tham chiếu ngoài này được gọi là underlay, lớp nằm bên dưới. Nếu chiếu các biên dạng 2D từ underlay lên phác thảo 2D, 2D Sketch, có thể sử dụng nó để xây dựng mô hình chi tiết, và file mô hình chi tiết này sẽ liên kết với file AutoCAD đã chèn. Sau khi chèn file, click chuột phải ở thanh browser để thiết lập các layer được phép hiển thị. Để sử dụng các biên dạng của file AutoCAD đã chèn, hãy khởi tạo một phác thảo 2D, 2D Sketch trên mặt phẳng đã chèn. Chọn Project DWG Geometry từ menu xỏ xuống. Sau đó, chọn các biên dạng muốn sử dụng. Tạo thêm phác thảo mới nếu muốn tạo các đặc tính khác. Chiếu các đường tròn xuống để xác định vị trí cắt lộ.
Quá trình import sẽ không hỗ trợ liên kết với file gốc. Tất cả các biên dạng đã import được chuyển thành file Inventor. Bạn có thể thay đổi màu nền và sử dụng các lệnh thao tác với màn hình trong bảng điều khiển này. Chương trình cho phép chọn import tất cả các layer hoặc chỉ những layer cần thiết. Bạn cũng có thể thiết lập các tùy chọn import 2D và 3D. Click Mapping Option để thiết lập sự sắp xếp của các layer. Nếu biên dạng đơn giản hoặc phác thảo sketch cần tạo thuộc nhiều layer, hãy chọn sắp xếp tất cả các layer vào một phác thảo. Để thay đổi đơn vị, chọn Tool, sau đó chọn Document Setting. Trong trường hợp này, bản vẽ chọn đơn vị inch sẽ được chuyển sang đơn vị mm. Có thể sử dụng lại các kích thước đã ghi ở bản vẽ AutoCAD trong phác thảo của Inventor. Sau khi tạo đặc tính Feature đầu tiên, sử dụng tùy chọn chia sẻ phác thảo Share Sketch ở thanh browser để có thể dùng phác thảo này tạo thêm các đặc tính khác. Có thể lúc chuột phải để chọn hoặc kéo thả để chia sẻ phác thảo. Để tạo một khối body mới trong cùng mô hình chi tiết, hãy chọn New Solid khi bạn tạo một đặc tính. Nếu quên chọn New Solid, có thể thay đổi bất cứ lúc nào bằng cách sử dụng thanh browser. Bây giờ sẽ có hai khối Solid hiển thị trong browser. Bạn có thể thay đổi tên khối hoặc các đặc tính như màu sắc chẳng hạn. Bạn có thể xuất các khối sang một mô hình lắp ráp Assembly. Tính năng này không có trong Inventor LT. Trong ví dụ này, các khối được xuất sang một mô hình lắp ráp kết cấu hàng để tạo các mối hàng. Có thể thay đổi tên của khối trước khi xuất.
Các mối hàng 3D được tạo sẽ bao gồm thành phần khối lượng thêm vào mô hình lắp ráp. Có thể điều chỉnh thông số của các mối hàng. Ký hiệu mối hàng có thể trích xuất từ định nghĩa mối hàng. Bạn cũng có thể import một file DWG chứa nhiều khối 3D, 3D Solid và một file mô hình lắp ráp. Để biết thêm về cách tạo khối 3D, xem video React Spark.